Một kế hoạch gồm 10 lĩnh vực ưu tiên đã được lập ra dựa trên ý kiến đóng góp của cộng đồng cho toàn địa hạt Fairfax. Đây là kế hoạch được đề xuất lần đầu tiên của chúng tôi dựa trên căn bản một Fairfax, One Fairfax, nhằm vạch ra một con đường thú vị hướng tới tương lai chung của chúng ta khi chúng ta cùng làm việc trên căn bản One Fairfax để duy trì chất lượng cuộc sống hiện có, vừa thúc đẩy cơ hội tham gia đồng đều trong mọi lĩnh vực cho tất cả cư dân địa hạt Fairfax. 10 lĩnh vực đó là: thứ nhất, cơ hội tham gia văn hóa và giải trí, một tương lai mà tất cả mọi người đều có thể biết và tham gia vào các hoạt động nghệ thuật, thể thao, giải trí và văn hóa phong phú và có chất lượng. Thứ hai, cơ hội kinh doanh, một tương lai mà tất cả mọi người, doanh nghiệp và mọi nơi đều phát triển mạnh mẽ về kinh tế. Thứ ba, chính phủ có năng suất cao và có hiệu quả, một tương lai mà tất cả mọi người đều tin tưởng rằng chính phủ của họ quản lý các nguồn lực cho tất cả mọi người và có một cái trách nhiệm phục vụ một cách xuất sắc và đại diện cho họ một cách công bằng. Thứ tư, ủy thác và giúp đỡ người dân đối mặt với những khó khăn, một tương lai mà tất cả người dân phải đối mặt với khó khăn, được trao quyền và được giúp đỡ để sống một cuộc sống độc lập và để phát huy tối đa tiềm năng của họ. Thứ năm, về môi trường, một tương lai mà tất cả mọi người đều được mạnh khỏe và sống ổn định. Thứ sáu, sức khỏe, một tương lai mà mọi người có thể đạt được mức cao nhất và sống hạnh phúc. Thứ bảy, nhà cửa và khả năng sống trong vùng, một tương lai mà tất cả mọi người sẽ được sống trong một cộng đồng biết quan tâm, phát triển, an toàn, sinh động và giá cả phải chăng. Thứ 8, giáo dục và trau dồi kiến thức, một tương lai mà tất cả mọi người ở mọi lớp tuổi đều được tận dụng các cơ hội học hỏi, hòa nhập và đáp ứng và dễ dàng tham gia để giúp họ vươn lên, thăng tiến và phát triển. Thứ 9, di chuyển và vận chuyển, một tương lai mà tất cả mọi người, doanh nghiệp và hàng hóa có thể di chuyển một cách hiệu quả, chi phí hợp lý và an toàn khắp quận và vùng phụ cận, thông qua mạng lưới đường xá, vỉa hè, đường mòn và các phương án chuyển tuyến được thiết kế và duy trì chặt chẽ. Thứ 10, an toàn và an ninh, một tương lai mà tất cả mọi người cảm thấy an toàn khi ở nhà, nơi làm việc và ở trường và trong cộng đồng. Xin quý vị vui lòng theo dõi tiến trình làm việc của chúng tôi và chia sẻ ý kiến của quý vị tại www.fairfaxcounty.gov/strategic plan.